Thủ lĩnh của nhóm luôn leo lên những ngọn cây cao, đôi mắt sắc bén quét nhìn xung quanh, đánh dấu lãnh thổ, bảo vệ những quả quý giá từ lúc mới ra hoa. Thủ lĩnh biết rằng những quả chín mọng này chính là nguồn sống, không thể để mất. Khi quả đã chuyển sang màu đỏ rực, thủ lĩnh ra hiệu gọi cả đàn đến hái những quả này mang về hang. Những quả này sẽ là thức ăn quý giá, giúp nhóm sống sót qua những ngày mưa dài, sấm sét rền vang. Khi mùa mưa sắp đến, tất cả đều hiểu rằng đây sẽ là nguồn dưỡng chất cho những ngày bão tố kéo dài. Bầu trời bỗng chốc tối sầm, sấm sét vang rền như tiếng gầm gừ của những vị thần. Cả nhóm Homo habilis ôm chặt lấy nhau, ánh mắt đầy lo âu. Một tia chớp xé ngang bầu trời, chiếu sáng những khuôn mặt đầy sợ hãi. Nước mưa đổ xuống xối xả, tràn vào nơi trú ẩn. Nhóm cố gắng bảo vệ nhau, che chắn những thành viên yếu đuối. Đêm mưa lạnh lẽo, gió thổi qua từng cành cây trơ trụi. Cả bầy co cụm dưới tảng đá lớn, chia sẻ hơi ấm, kiên cường chờ đợi bình minh. Sáng sớm đến, mệt mỏi bước ra khỏi nơi trú. Bầu trời trong vắt, ánh nắng đầu ngày sưởi ấm tấm lưng ướt lạnh, xua đi những giọt mưa còn đọng lại trên cơ thể. Cả bầy lặng lẽ đứng nhìn, sẵn sàng cho cuộc hành trình tiếp theo, để tổ tiên loài người có sự tiến hóa như bây giờ. Khi thức ăn đã hết, tổ tiên loài người bắt đầu cuộc hành trình tìm kiếm nguồn sống mới. Họ biết rằng không thể sống mãi với những gì đã có, nên phải lên đường trong những ngày gian khổ. Bình minh vừa hé, thủ lĩnh Homo habilis bước ra khỏi hang đá. Đôi mắt sắc bén nhìn về phía trước, tìm kiếm thứ gì đó có thể nuôi sống bộ tộc. Dưới những tán cây rậm rạp, thủ lĩnh vặt những chiếc lá để mang về cho bộ tộc. Bạn có thể đoán được họ làm gì không? Đó chính là cách họ tạo ra tấm chắn tạm thời để che mưa, để tránh sự tàn khốc của những cơn mưa rừng. Cả nhóm Homo habilis, dù đôi tay thô ráp, nhưng đã biết cách sử dụng những chiếc lá lớn để che chắn, bảo vệ mình khỏi những cơn mưa lạnh. Lông ướt sũng, họ di chuyển giữa mưa, dáng đi khom lưng, luôn đề phòng những mối nguy hiểm có thể ập đến bất ngờ. Đó là thời kỳ mà họ phải ăn những thứ mà con người hiện đại ngày nay chỉ dám nhìn mà không dám chạm vào. Nhưng đối với họ, đó là sự sống. Nhóm Homo habilis tỏa ra các hướng. Mỗi cá thể tìm kiếm dấu vết thức ăn. Một cá thể dò dẫm lại gần một vũng nước, cúi xuống nhìn chăm chú vào mặt đất, nơi để lại dấu vết của các sinh vật nhỏ. Họ đã thấy dấu vết của một con mồi, có thể là những con côn trùng hay sinh vật nhỏ hơn. Và rồi, Homo habilis đã bắt đầu sử dụng những công cụ đá thô sơ, giúp họ tách thức ăn ra một cách dễ dàng. Với bữa cua ngon lành trong tay, cả nhóm không chỉ thỏa mãn cơn đói mà còn nhận ra rằng họ đã tiến hóa hơn, biết cách sử dụng công cụ để sinh tồn. Sau khi lo xong bữa ăn, cả bầy nghỉ ngơi trên các cành cây cao để tránh các loài thú săn mồi nguy hiểm. Thời gian nghỉ ngơi không lâu, họ lại tiếp tục công cuộc kiếm mồi. Chúng bắt thêm được những con cua và mang về cho gia đình ở nhà. Chúng chia sẻ thức ăn cho vợ con, túm lại bên nhau, cùng nhau thưởng thức bữa ăn đơn giản nhưng quý giá. Trong cuộc sống hoang dã khắc nghiệt, trên người mỗi cá thể Homo habilis thường xuất hiện những con ký sinh. Tuy nhiên, họ đã biết cách giúp đỡ nhau, bắt những con ký sinh đó để giữ gìn sức khỏe cho cả nhóm. Ngày mới lại đến và hành trình tìm kiếm thức ăn tiếp tục. Một ngày, họ gặp một hồ nước lớn và cả nhóm cùng lại gần uống nước. Nhưng không may, một con cá sấu khổng lồ bất ngờ xuất hiện, kéo một cá thể Homo habilis xuống nước. Cả nhóm không thể kịp chạy lại cứu giúp, chỉ còn lại sự đau buồn. Trong quá trình tiến hóa, rất nhiều cá thể đã bị những con vật to lớn hơn săn bắt, nhưng họ không từ bỏ. Cuộc hành trình của Homo habilis vẫn tiếp tục. Ngay sau đó, một cá thể Homo habilis phát hiện ra một tổ mối rất to. Cả nhóm nhanh chóng gọi nhau lại và tìm cách lấy mối từ tổ. Họ dùng những que dài để chọc vào tổ, kéo những con mối ra thưởng thức. Món ăn thơm ngon của tổ tiên lại là sự tiếp nối của cuộc chiến sinh tồn.
Nhưng mỗi miếng mồi ngon luôn đi kèm với sự nguy hiểm. Một con rắn bất ngờ xuất hiện, khiến cả nhóm phải chạy toán loạn. Trong hành trình tiến hóa hàng triệu năm, Homo habilis đã bắt đầu khôn hơn, biết tránh xa những mối đe dọa và tiếp tục sống sót, bám trụ với cuộc sống hoang dã. Một con rắn khổng lồ xuất hiện từ trong rừng, di chuyển về tổ của nó để kiểm tra số trứng. Con rắn quấn quanh tổ, bảo vệ những quả trứng quý giá của mình. Sau khi chắc chắn rằng không có mối nguy nào, nó tiếp tục rời đi để tìm kiếm thức ăn. Xa xa, một con nai đang đi lướt qua, không biết rằng nó đang tiến gần đến sự nguy hiểm. Một cú đớp nhanh như chớp từ con rắn khổng lồ. Theo bản năng, nó quấn quanh con nai, siết chặt. Sau một thời gian ngắn, con nai đã nằm gọn trong bụng con rắn. Con rắn phải nằm nghỉ, tiêu hóa con nai trong bụng, cảm nhận sức nặng sau bữa ăn no nê. Cùng lúc đó, tổ tiên loài người bắt đầu hành trình tìm kiếm thức ăn. Sau một thời gian tìm kiếm, chúng phát hiện ra tổ trứng của con rắn. Một cá thể Homo habilis tiến lại gần, bắt đầu thưởng thức những quả trứng rắn to, thơm ngon, không bỏ sót quả nào. Khi đã no đủ, chúng nằm nghỉ ngay cạnh tổ rắn mà không hề biết hiểm họa đang rình rập. Cả nhóm chìm trong giấc ngủ say sưa, không biết rằng con rắn khổng lồ đã quay lại. Khi nó thấy những quả trứng của mình bị ăn mất, nó tức giận quấn quanh một cá thể Homo habilis gần đó. Con khỉ la hét sợ hãi, nhưng không thể làm gì trước sức mạnh khủng khiếp của con rắn. Tiếng hét vang trời của Homo habilis đã được bộ tộc phát hiện từ xa. Âm thanh của sự sợ hãi của một cá thể bị tấn công bởi con rắn khổng lồ không thể không khiến những thành viên còn lại trong bộ tộc lo lắng. Cả nhóm lao nhanh về phía phát ra tiếng kêu cứu, nhưng dường như họ bất lực trước sức mạnh của con rắn. Lực quấn mạnh mẽ của nó khiến tất cả những nỗ lực giải cứu trở nên vô nghĩa. Họ nhận ra rằng thế giới hoang dã này nguy hiểm đến nhường nào, và sự tiến hóa của loài người đã cho họ một cái nhìn rõ ràng về những thử thách không ngừng nghỉ. Một cá thể Homo habilis nhìn thấy người đồng loại bị tấn công, vội vã quay về, nhanh chóng gọi cả bầy đàn ra cứu giúp. Cả bộ tộc với những cây gậy thô sơ trong tay chạy thật nhanh đến nơi, hy vọng giải cứu đồng bào. Mỗi bước chân của họ, dù thô kệch và mệt mỏi, đều mang theo sự quyết tâm không bao giờ từ bỏ. Sau một bữa ăn no nê và cuộc vật lộn với cá thể Homo habilis, con rắn khổng lồ đã thấm mệt. Nhưng sức mạnh của nó vẫn rất lớn, khiến bộ tộc phải nỗ lực gấp đôi để cứu giúp đồng loại. Cả bộ tộc dùng gậy gộc đánh vào con rắn, cố gắng kéo nó ra để không quấn chặt lấy cá thể Homo habilis. Dù đã rất cố gắng, con rắn quấn chặt hơn, khiến mọi nỗ lực giải cứu trở nên khó khăn. Tuy nhiên, sự kiên trì của bộ tộc Homo habilis không thể bị đánh bại. Cuối cùng, họ đã giải cứu được cá thể Homo habilis và đánh đuổi con rắn khổng lồ. Người đồng loại được giải cứu nhanh chóng được dìu về, chăm sóc tận tình. Dù đã thoát khỏi hiểm nguy, Homo habilis vẫn không thể thoát khỏi cảm giác sợ hãi. Chỉ một con chim bay qua, chạm vào người, và Homo habilis hét lên như thể cảm nhận lại sự nguy hiểm từ con rắn khổng lồ. Cả bộ tộc Homo habilis luôn cảnh giác, sẵn sàng chạy đến bảo vệ đồng bào. Nhưng lần này, không có mối nguy nào nữa. Tất cả đều an toàn và cuộc sống tiếp tục. Cuộc hành trình của Homo habilis sẽ không bao giờ ngừng lại. Mỗi ngày lại là một thử thách mới. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Giữa vùng đất cổ xưa, nơi sự tiến hóa của loài người còn đang viết những dòng đầu tiên, hai Homo habilis ngồi dưới tán cây thấp, chăm sóc lông cho nhau và chia nhau hơi ấm của bầy. Homo habilis đứng dậy, len qua bụi lá tìm thức ăn, mang về một quả cam chín đặt xuống trước mặt bạn đồng hành. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước hiện lên ở hành vi chia phần, giữ nhau sống. Homo habilis lại chỉnh bộ lông cho gọn, gỡ côn trùng bám trên da.
rồi tiếp tục đi kiếm thêm trái rừng và rễ củ. Tai nghe lá động, mắt dò dấu vết. Đó cũng là trí nhớ sinh tồn mà sự tiến hóa đã rèn qua vô số mùa. Kẻ ở lại nằm dựa gốc cổ thụ, tay giữ phần thức ăn, thở đều trong khoảng lặng của rừng. Từ thảm lá, một con rắn trườn ra, đầu nhô cao, di chuyển lặng lẽ. Nó áp sát rất nhanh và tấn công chớp nhoáng. Khung cảnh lặng đi, Homo habilis không còn phản ứng. Những phút giây bất trắc như vậy đã nhào nặn nên lịch sử dài của tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Homo habilis trở về với vài trái dại, khựng lại trước dáng nằm bất động, quỳ xuống, chạm nhẹ vai, gọi khẽ. Rừng không đáp lời. Ở dưới bóng tối, những ánh mắt vàng hiện dần. Bầy linh cẩu di chuyển thận trọng, khép vòng theo dấu mùi. Homo habilis nhặt đá, cành khô xua đuổi, đứng chắn giữ khoảng đất nhỏ, cố bảo vệ khu vực. Khi số lượng tăng nhanh, Homo habilis buộc phải rút lui để an toàn. Một lựa chọn do sự tiến hóa định hình, còn sống để dẫn bầy, còn sống để truyền kinh nghiệm. Khu vực nhanh chóng bị xáo trộn rồi lắng lại. Khi yên ắng, Homo habilis quay về, chỉ còn lá rụng và vài dấu vết mờ. Sự tiến hóa của loài người không phải một đường thẳng, mà là chuỗi ghi nhớ sau mất mát. Biến sợ hãi thành cảnh giác, biến cảnh giác thành kỹ năng, từ kỹ năng mà giữ được sự sống cho ngày tiếp theo. Trên con đường rừng mở ra trước mắt, Homo habilis bước đi, mang theo sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước, lặng lẽ mà bền bỉ. Homo habilis phát hiện dấu vết kẻ đã tấn công, cúi sát đất, quan sát mùi và vệt trườn. Một kỹ năng truy dấu được sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước, rèn giũa qua vô số mùa rừng. Dấu vết dẫn tới miệng một hang tối. Homo habilis dừng lại, lắng nghe, quan sát thật kỹ trước khi nhích vào mép hang. Bên trong, nhiều con rắn ngẩng đầu cảnh báo, phồng cổ, vây quanh khu vực trung tâm như bảo vệ lãnh thổ. Bài học của sự tiến hóa nhắc: Homo habilis tôn trọng ranh giới thiên nhiên và tránh đối đầu trực diện khi rủi ro quá lớn. Vì vậy, Homo habilis chủ động lùi ra, bình tâm tính kế. Thoáng xúc động, Homo habilis siết chặt nắm tay vào thân cây rồi thở sâu, chuyển cảm xúc thành hành động thiết thực. Homo habilis bắt đầu gom đá lớn nhỏ, xếp chồng có trật tự ngay lối ra vào, dự tính một cách phòng vệ an toàn. Chờ tới lúc bầy rắn tản ra kiếm ăn vào tràng vang, Homo habilis giữ khoảng cách, quan sát nhịp di chuyển. Các loài gặm nhấm nhỏ chạy vụt trong bãi cỏ, rắn tản ra săn mồi theo bản năng. Khi chúng đã trở về hang nghỉ ngơi, Homo habilis dùng bùn chét kín các khe giữa những hòn đá, miết phẳng từng mối nối cho tới khi không còn kẽ hở. Lớp bùn được nén tăng độ bám, bàn tay già quanh miệng hang để tìm điểm dò, rồi bổ sung thêm đá vụn làm chốt. Đây là tư duy công cụ đặc trưng của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Kết hợp vật liệu tự nhiên, đá, bùn, đất sét, thử, sai, sửa và kiểm soát lối ra vào nhằm bảo vệ khu vực sinh sống. Khi đêm xuống, thời điểm bầy rắn thường ra ngoài kiếm ăn, lối ra vào đã bị bịt kín bởi đá và bùn, nên chúng không thể ra ngoài. Không có lối thoát và nguồn thức ăn, bầy rắn đã đấu đá lẫn nhau rồi thành mồi của nhau. Về mặt sinh học, rắn là động vật biến nhiệt. Khi không gian chật hẹp, nguồn thức ăn khan hiếm và nhiệt độ giảm về đêm, chúng hạ mức hoạt động. Sau nhiều ngày không còn đường ra, bầy rắn suy yếu dần, hầu như không còn động đậy, và việc di chuyển ngừng hẳn. Homo habilis đã tìm lại công bằng cho đồng loại đó, là dấu ấn của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước hiện lên ngay từ khoảnh khắc Homo habilis chọn hang đá làm nơi trú ẩn. Cửa hang quay lưng với gió, nền khô ráo, gần lối đi của thú nhưng đủ cao để quan sát. Một Homo habilis rời hang tìm thức ăn, lặng lẽ men theo đường mòn, đánh hơi trái dại, lắng nghe tiếng chim báo động. Trên bãi cỏ, Homo habilis bắt gặp đàn linh cẩu đang tranh phần trên một mồi cũ.
Homo habilis dừng lại, ước lượng khoảng cách, rồi nhặt một cây gậy, phát tiếng hô ngắn, vung gậy xua đuổi ở rìa vòng vây. Với lợi thế công cụ, Homo habilis đẩy được vài cá thể ra xa, mở một khoảng trống nhỏ, chỉ lấy một phần đủ dùng, phần còn lại để lại cho đàn linh cầu. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước hiện rõ ở lựa chọn giảm xung đột, bảo toàn an toàn. Trước hết, trở về hang, Homo habilis chia phần cho đồng loại. Hai cá thể ăn chậm rãi, ánh nhìn bình tâm, rồi chỉnh lại bộ lông cho nhau. Trong những động tác giản dị ấy, sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước bền bỉ nuôi dưỡng thói quen chia sẻ và gắn kết. Nghỉ ngơi xong, họ rời hang tìm nguồn nước. Homo habilis nhớ các trũng đất ẩm, hướng chim bay, vệt rêu trên đá, những dấu chỉ tự nhiên dẫn họ qua thung cỏ, xuống mép suối. Ở bờ nước, một hổ răng lớn xuất hiện, cúi đầu uống rồi ngẩng lên quan sát. Homo habilis tản nhẹ, giữ khoảng cách, nhưng cuộc rượt đuổi vẫn bùng lên. Một Homo habilis đứng chặn, phát âm thanh giữ nhịp để đánh lạc hướng, tạo thời gian cho cá thể còn lại rút lui. Homo habilis dùng gậy xua đuổi ở cự ly an toàn, di chuyển ngang để không bị dồn góc. Hổ vẫn chiếm ưu thế, và chạm ngắn ngủi diễn ra rồi lắng lại, và Homo habilis gục ngã không thể tiếp tục. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước buộc tổ tiên phải học cách quan sát, phối hợp và rút lui đúng lúc. Cá thể còn lại chạy về hang gào lên một cách tuyệt vọng vô cùng. Sau khoảnh khắc đó, Homo habilis quay ra tìm thức ăn một mình, thận trọng hơn. Bàn tay chạm lớp đất ẩm dưới và đào một hố, nhận thấy dấu hiệu có củ rễ. Những dấu hiệu tốt được ghi nhớ. Homo habilis quay về gọi bầy, cả nhóm mang theo gậy gỗ, chia nhau đào bới. Đất tơi ra, các củ dài chắc dần lộ diện. Có cá thể dùng gậy đào, có cá thể bới tay gom cụm. Ở đây, sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước hiện lên rõ rệt. Hợp tác, giao tiếp bằng cử chỉ và cùng chia phần theo sức. Khi thu được đủ lượng, Homo habilis đưa củ về hang. Thủ lĩnh đứng ở cửa hang, giơ hai tay đón mừng, bầy đáp lại bằng âm thanh ngắn. Phần ăn được sắp xếp có thứ tự, dành cho những ngày khó kiếm. Số còn lại chúng cùng nhau thưởng thức. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước không chỉ ở cây gậy hay mảnh đá, mà còn ở khả năng quản lý nguồn lực, nhớ đường nước, phân công người canh gác và dạy con non cách nhận biết dấu vết. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Ngày mới lên, người Homo habilis tỉnh giấc trên một nhánh cây thấp. Ngủ trên cây giúp người Homo habilis tránh thú dữ dưới mặt đất, nhưng nguy cơ vẫn rình rập. Một bóng rắn có thể lặng lẽ trườn qua cành mà không phát ra tiếng động. Thoáng thấy chuyển động, người Homo habilis nín thở, nhảy thật nhanh xuống khoảng trống dưới đất đủ an toàn. Men theo mép rừng, người Homo habilis bắt gặp một tổ ong lớn lủng lẳng trên cành khô. Tiếng vo ve dày đặc quấn quanh như một dải mây nhỏ khiến người Homo habilis chần chừ, mắt lia nhanh tìm lối rút. Cơn đói buổi sớm thúc giục, người Homo habilis hít sâu, dồn lực vào tay, ôm gọn tổ ong vào sườn rồi lao đi như tên bắn qua đám cỏ. Chỉ một nhịp sau, cả đám ong bốc lên thành mây vàng rượt theo sát gót. Từng đợt sóng âm vo ve cuộn lại phía sau lưng người Homo habilis. Tới mép nước, người Homo habilis không dừng lại. Người Homo habilis nhảy phát xuống, ngụp sâu để tránh đàn ong. Đàn ong lượn vòng sát bờ, chờ người Homo habilis ngoi lên, bay lượn chập chờn như một tấm màn dày chắn ngang lối thoát. Ngay khi người Homo habilis định trườn vào bờ đông, thì một dáng dài rẽ sóng tiến đến, cá sấu.
Đôi mắt nổi trên mặt nước, thân mình lao êm, cắt thẳng về phía người Homo habilis như một khúc gỗ sống trượt qua mặt hồ. Người Homo habilis đổi góc bơi xéo vào bãi bùn nông, cảm nhận lớp bùn mềm dưới tay rồi trườn lên bờ, cắm đầu chạy dọc bụi lau. Con cá sấu bò lên theo, thân nặng nề quẫy đất bắn tung, những vệt rãnh sâu hằn trên bờ bùn. Nhịp thở dồn dập, bàn chân người Homo habilis nặng dần vì thấm mệt, khoảng cách phía sau như đang siết lại theo từng nhịp. Bất chợt, người Homo habilis thấy một đàn trâu ở bìa rừng, lưng đen lấp lóa dưới nắng mỏng. Người Homo habilis lao chếch, bật người bám lên lưng một con trâu, ôm chặt bờ vai dày để giữ thăng bằng. Con cá sấu trườn tới mép rừng, hất đầu đe dọa, nhưng con trâu hạ sừng, dậm chân mạnh, lao mạnh vào con cá sấu theo quán tính của chính mình. Thấy bất lợi, cá sấu chậm rãi lùi về phía nước, thân mình lẩn dần xuống mặt bùn. Người Homo habilis thả dần nhịp thở, từ tốn tụt khỏi lưng trâu rồi lùi về phía rừng, để khoảng cách an toàn khép lại giữa hai bên. Khi nguy cơ qua đi, người Homo habilis tiếp tục tìm thức ăn. Gần đó, một con lợn rừng với cặp nanh dài đang ủi đất, lật tung lớp đất để tìm kiếm thức ăn, để lại từng mảng đất tơi và hố nhỏ nông. Người Homo habilis rình từ xa, đứng sau một gốc cây to quan sát một lúc, rồi tiến lại gần xua đuổi, phát ra tiếng động, xua lợn rừng đổi hướng. Khi con vật đã rời xa, người Homo habilis mới bước vào hố đất còn ẩm, quỳ xuống xem xét kỹ hơn. Những mảng rễ lộ ra, đất tơi xốp, vỏ củ nâu nhô lên mép hố như những khúc gỗ nhỏ. Người Homo habilis dùng que nhọn nạy nhẹ, rồi moi đất bằng tay, nhổ lên củ dài, chắc, trà qua lớp bùn bám và lau trên cỏ khô để sạch bề mặt. Người Homo habilis đi đến một tảng đá lớn sạch sẽ bên rìa bóng cây để thưởng thức những củ tươi ngon vừa đào được. Trên mặt đá mát, người Homo habilis bắt đầu thưởng thức củ vừa đào được. Khi ăn xong, người Homo habilis bắt đầu tiến về phía trước tìm kiếm những đồ ăn mới, vì một củ tươi ngon vừa rồi chưa đủ lo. Đi tiếp dọc bờ bụi thấp, người Homo habilis gặp một cây lá xanh non. Người Homo habilis không ăn ngay. Người Homo habilis chọn một chiếc lá nhỏ, đưa lên mũi ngửi, cảm nhận mùi hăng nhẹ của nhựa. Người Homo habilis nếm thử một vài chiếc lá bằng đầu lưỡi, giữ lại trong miệng chỉ một thoáng rồi nuốt chậm để lắng nghe cảm giác trong cổ họng và dạ dày. Khi vị lá ngon và cơ thể không phản ứng, người Homo habilis mới bứt thêm để ăn, lượng vừa đủ, không quá nhiều trong một lần. Khi bóng nắng nghiêng xuống, người Homo habilis bước về phía con đường phủ lá, giữ nhịp thở êm, tiếp tục men theo bìa rừng, tiếp tục chuỗi động tác quen thuộc, quan sát, lựa chọn, thử và tiến lên chậm rãi nhưng chắc chắn, đúng như buổi sáng đã dạy người Homo habilis trong suốt một ngày đầy biến động. Ngày nữa lại bắt đầu, người Homo habilis bước ra thảm cỏ, lầm lũi đi tìm thức ăn. Trời xanh mở ra phía trước, nhưng người Homo habilis chỉ nhìn sát đất do từng dấu vết thức ăn. Xa xa, đàn linh cẩu lấp loáng giữa cỏ cao. Người Homo habilis không nhận ra nguy hiểm, vẫn bước tiếp. Chỉ khi những bóng xám thách nền cỏ xòe hình cánh quạt và tăng tốc, người Homo habilis mới giật mình. Chúng đuổi rất xa, chân dồn dập sau lưng, bụi cỏ khô tung mùm. Từ xa, một con đà điểu khổng lồ đang trông coi ổ trứng. Đàn linh cẩu bất ngờ chuyển hướng, rời khỏi người Homo habilis táp về phía đà điểu. Người Homo habilis lẩn sau tảng đá lớn, ép lưng vào mặt đá, nín thở. Khi chúng xua đà điểu rời tổ, người Homo habilis mới nhích từng bước thấp, giữ dáng thật thấp để tránh lộ. Người Homo habilis đến gần ổ trứng, dừng quan sát, lìa mắt quanh và lắng nghe nguy cơ rình rập. Không thấy bất thường, người Homo habilis cúi xuống, chạm nhẹ rồi cẩn thận lấy trứng. Một bữa trứng ngon lành được thưởng thức.
ngồi ăn tại chỗ, mắt luôn quan sát. Lúc nhìn về đàn linh cẩu vừa khuất, lúc liếc hướng Đà Điểu. Mỗi miếng nuốt chậm rãi, giữ nhịp thở vững để sẵn sàng bật dậy. Không may, Đà Điểu quay lại. Từ rìa cỏ cao, nó sải bước dài, cổ vươn thẳng, lao tới rượt đuổi. Người Homo habilis bật dậy, chạy về chỗ cỏ thấp. Gió quất vào mặt, tiếng chân Đà Điểu phập phồng sát sau lưng. Trước mặt là một đàn trâu đang gặm cỏ. Người Homo habilis lập tức luồn vào giữa đàn, cúi thật thấp, len qua khoảng trống giữa các đôi chân to, tránh cú mổ phía sau. Những thân hình lớn trở thành bình phong che chắn. Khi Đà Điểu chững lại vì bị đàn trâu chắn, người Homo habilis tìm cách cưỡi một con trâu rời nguy hiểm. Bấu vào vai dày, trườn lên lưng, nằm thấp giữ thăng bằng. Một con sư tử đang đánh mùi đàn trâu và bắt đầu đuổi. Người Homo habilis cưỡi trâu đầy rủi ro. Đàn trâu lập tức tăng tốc để tránh sư tử. Đất rền vang như trống, bụi cỏ kéo thành vệt mờ. Sư tử nhìn trúng người Homo habilis. Ánh mắt nó chốt vào thân người nằm sát trên lưng trâu, rồi đổi hướng bám theo. Nhịp chạy gắt dần. Người Homo habilis ép sát hơn, dồn trọng lượng để bám, không dám ngẩng đầu. Bất ngờ, đàn trâu lao xuống dải nước nóng. Người Homo habilis bám lưng trâu, cùng phi xuống nước để thoát. Sư tử dừng ở mép nước, thấm mệt, uống vài ngụm rồi ngước nhìn theo tiếc nuối. Ngay lúc đó, dưới nước có một cá sấu khổng lồ đang áp sát sư tử. Đầu cá sấu nổi lềnh bềnh, mắt nhìn chăm chăm. Cuộc đối đầu cá sấu sư tử, ai sẽ thắng? Thời kỳ này, người Homo habilis chưa điều khiển được trâu, nên nó tự bơi tạt vào bờ, tiếp tục dọc mép nước, hướng tới mối nguy tiếp theo. Con trâu tiến gần một sư tử khác. Lần này nó chọn đối đầu. Hạ đầu thật thấp, sừng chĩa ra, nó lao thẳng. Sư tử dọa, mất thăng bằng rồi chạy. Không còn cuộc rượt đuổi nào. Thoát hiểm, con trâu trở về đàn, nhịp thở đều lại, bước chậm, nhập vào vòng tròn an toàn. Người Homo habilis tụt xuống ở bìa cỏ khô, đứng lặng vài nhịp lấy hơi. Ánh mắt quét dọc quãng đường, nơi linh cẩu chuyển hướng, ổ trứng Đà Điểu, dải nước sư tử dừng lại, và làn bùn nơi đàn trâu băng qua. Chuỗi dấu mốc của một ngày dài, bị linh cẩu đuổi, nấp đá chờ cơ hội, ăn trứng nhưng vẫn cảnh giác, bị Đà Điểu truy đuổi, luồn giữa đàn trâu, cưỡi trâu thoát hiểm, gặp sư tử, lao xuống nước, thoáng thấy cá sấu áp sát sư tử, rồi mối nguy khắc cuối cùng là lúc trâu đối đầu mở lối an toàn. Khi mặt trời chếch dần, người Homo habilis rời khu vực ồn ào dấu vết. Người Homo habilis rẽ qua lối cỏ thấp, tránh mép nước, giữ khoảng cách với đàn trâu và loài săn mồi. Bước chân chậm lại, nhưng mắt vẫn tìm, tai vẫn lắng nghe. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Ngày mới bắt đầu, chúng ta lại tiếp tục các cuộc hành trình về tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Hai vợ chồng người Homo habilis thức dậy trong bóng mát của cửa hàng. Không gian còn lạnh, sương bám trên đá và lá, nhưng ánh sáng sớm đã len vào đủ để nhìn rõ lối đi. Người chồng người Homo habilis đưa tay với lấy những công cụ thô sơ đã chuẩn bị từ hôm qua: một cây gậy chắc tay và vài hòn đá có cạnh sắc. Người chồng người Homo habilis bước ra thảm cỏ, hướng đến bìa rừng để tìm kiếm thức ăn. Phía xa, người chồng người Homo habilis nhìn thấy một con lợn rừng đang đào bới tìm củ dưới đất. Mảng đất tơi tung lên, mùi ẩm của rễ và bùn phả vào không khí.
Người chồng người Homo habilis hạ thấp người, tiến từng bước chắc, che mình sau bụi cỏ cao rồi bất thần lao ra. Người chồng người Homo habilis lại gần và đánh mạnh vào con lợn rừng. Con lợn rừng vùng vằng một lúc, nhưng chỉ một lát sau, con lợn rừng không còn sức chống lại. Người chồng người Homo habilis thở dồn dập rồi bình tĩnh lại, quàng vai con mồi, vác con lợn lên vai, đi dọc lối mòn để trở về hang trú ẩn. Bước chân in sâu thành vệt đều trên nền đất, tiếng chim và gió lùa qua cỏ nối nhịp cho hành trình lặng lẽ. Vừa về đến cửa hang, người chồng người Homo habilis đặt con mồi xuống nền đất phẳng, chọn một hòn đá sắc cạnh. Người chồng người Homo habilis bắt đầu xẻ thịt con lợn bằng những hòn đá thô sơ, thao tác chậm rãi, gọn gàng, tránh lãng phí. Mỗi nhát cắt đều được tính toán, chia phần vừa phải để dễ nướng và mang theo khi cần di chuyển. Trong khi đó, người vợ người Homo habilis rời hang, men theo sườn đá sáng nắng để đi hái quả dại. Người vợ người Homo habilis chọn trái chín, bỏ vào tà lá, quay về rất nhanh để bữa ăn có đủ dưỡng chất hơn. Những trái dại đầy tay đặt cạnh phần thịt vừa chia, tạo nên bữa ăn cân bằng giữa năng lượng và nước. Người chồng người Homo habilis tiếp tục xẻ thịt, sắp phần ra từng khoảnh nhỏ, còn người vợ người Homo habilis đi kiếm củi để đốt lửa. Người vợ người Homo habilis cẩn thận nhặt cành khô, bó thành bó gọn, ôm về cửa hang. Khi mang củi về hang, người vợ người Homo habilis dùng 2 hòn đá đập vào nhau để tạo lửa. Tia lửa lóe lên, bụi cỏ khô bén khói, rồi ngọn lửa bùng lên ấm áp trong lòng hang. Người chồng người Homo habilis mang thịt lợn ra nướng trên giàn cành tươi đặt cao hơn than hồng. Mùi thịt thơm ngon lan tràn khắp hang động, quyện với làn khói mỏng len vào từng hốc đá. Người Homo habilis chở đều các miếng thịt để chín từ tốn, không cháy. Trong lúc đợi, người Homo habilis ăn trái cây trước để đợi thịt chín. Những miếng quả mát làm dịu cơn khát và xua đi mệt mỏi của buổi sáng dài. Khi thịt chín, hai vợ chồng người Homo habilis cùng nhau thưởng thức, chia phần yên ổn, nhìn về phía chân trời xa xăm qua miệng hang. Ngoài kia, thảm cỏ lăn tăn gió, đồi thấp nối đồi thấp. Trong hang, ánh lửa phản chiếu trên mặt đá thành những mảng rung rinh ấm cúng. Khi bùng đã ấm, người Homo habilis sắp xếp lại góc hang. Trong hang động có rất nhiều khúc xương để người Homo habilis mài giũa sắc nhọn làm công cụ săn bắt. Người chồng người Homo habilis lựa vài khúc xương thẳng, đặt cạnh những hòn đá mỏng. Từng nhịp tay mài trên đá vang tiếng đều đều, rì rầm như nhịp thở của hang đá. Khi dụng cụ đã mài giũa xong, người đàn ông người Homo habilis cầm dụng cụ rồi rời cửa hang đi tìm kiếm những thức ăn mới. Trên nền cỏ ẩm, dấu chân còn mới, người Homo habilis giữ nhịp bước đều, mắt dõi theo mép rừng để đề phòng. Lần này, người Homo habilis bắt gặp một đàn linh cẩu làng vả phía trước. Không chần chừ, có dụng cụ trong tay, người Homo habilis giữ khoảng cách an toàn, vung gậy và phóng đá để xua đuổi, khiến vài con giật lùi, cả đàn tản bớt rồi vòng sang hướng khác. Con đường phía trước lại thông, người Homo habilis tiếp tục. Người Homo habilis bước tới những đồng cỏ rộng. Giữa thảm cỏ, người Homo habilis gặp một đàn ong đang vo ve quanh một tổ lớn. Người Homo habilis chần chừ tính toán cách tiếp cận sao cho lấy được mật mà vẫn giữ an toàn. Tổ tiên thời kỳ này đã biết dùng lửa để xua đuổi đàn ong. Vì thế người Homo habilis nhóm một bó cỏ khô, tạo lửa rồi áp sát để khói và ánh lửa khiến đàn ong rời tổ. Đàn ong ra sức lao tới, nhưng khi có lửa trong tay thì người Homo habilis không còn sợ hãi nữa. Người Homo habilis đưa bó lửa áp chế, mở lối tiếp cận tổ. Chớp thời cơ, một tổ đầy mật được người Homo habilis bẻ ra, dùng tay lấy phần mật xác, thưởng thức ngon lành ngay mé bãi cỏ. Nhưng khi đang thưởng thức, đàn ong từ xa kéo đến tăng cường,
bất ngờ tấn công trở lại. Người Homo habilis lập tức thu dọn, chạy thật nhanh để thoát thân. Gió tạt ngang tai, tiếng vo ve kéo dài trên đỉnh đầu. Thấy một suối nước phía trước, người Homo habilis nhanh trí nhảy xuống, để cả đàn ong chỉ còn vo ve trên mặt nước, lượn vòng chờ đợi. Người Homo habilis trườn men bờ nông, giữ thân thấp để tránh đám ong đang trực chờ trên bờ. Lại một sự nguy hiểm mới ập đến. Một con cá sấu khổng lồ từ lòng suối tiến thẳng đến, bắt đầu truy đuổi người Homo habilis. Người Homo habilis chuyển hướng, bật khỏi bờ nước và chạy thoát thân lên bờ. Con cá sấu cũng trườn ngay theo sau, bụi tung tóe theo từng cú quẫy. Bị ép sát, người Homo habilis nhanh chóng tìm chỗ cao, bám vào thân cây gần đó, trèo lên cao để tránh thú dữ dưới mặt đất. Trên cành thấp, người Homo habilis giữ im lặng, quan sát phía dưới cho đến khi con cá sấu bỏ đi. Khi mối nguy đã qua, người Homo habilis lại tiếp tục hành trình đi tìm kiếm thức ăn, sự sống. Trên đường, người Homo habilis nhặt được một số dụng cụ bỏ lại từ hôm trước và một mảnh da thú vắt choàng qua vai để che gió. Đi thêm một quãng, người Homo habilis bắt gặp một con lợn rừng với hai nanh to dài đang mải mê bới củ dại ăn, lật tung từng mảng đất tơi. Người Homo habilis áp sát trong tầm kiểm soát, dùng dụng cụ tấn công con lợn theo những nhịp ngắn, buộc nó bỏ chạy khỏi bìa cỏ. Cuộc đuổi chăn kéo dài qua một rìa dốc thấp. Người Homo habilis giữ lợi thế địa hình, kiên trì dồn hướng. Sau một chặng rượt bền bỉ, con lợn rừng gục xuống trước mũi giáo sắc nhọn của người Homo habilis. Không để lâu, người Homo habilis vác lợn về trong niềm vui sướng, vai gồng chắc, từng bước chắc nịch trên lối mòn quen. Về đến gần nơi trú ẩn, người Homo habilis gom cành khô và lá khô, nhóm lửa dưới mái đá chắn gió. Lửa bập bùng, mùi khói quyện trong không khí. Người Homo habilis đặt thịt lên gian nướng, chở đều từng khoanh để chín từ tốn. Lát sau, một bữa thịt nướng ngon lành dần hiện ra, mùi thơm lan quanh khoảng hang. Ánh lửa phản chiếu trên đá, nhịp thở chậm lại sau một ngày nhiều lần thoát hiểm. Xua đàn linh cẩu bằng dụng cụ trong tay, lấy mật nhờ sức lửa, thoát ong bằng suối nước, tránh cá sấu bằng cách trèo cao, và kết thúc bằng cuộc săn lợn rừng bền bỉ. Đêm dần buông, than lửa hồng lên, đánh dấu một ngày nữa trọn vẹn trong hành trình sinh tồn của người Homo habilis. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Mùa hạn hán ập tới, mặt đất nứt chân chim và gió mang theo bụi khô rát rả. Bộ tộc người Homo habilis đi dọc một lòng sông khô hạn, từng vệt cát kéo dài như những con đường bạc. Họ cắm cúi quan sát, tìm xem còn sót lại thứ gì có thể ăn. Một con cá mắc kẹt, một nhúm rễ già, hay con cá sấu khổng lồ. Bước chân chậm mà chắc, đôi mắt ai nấy đều dõi theo các hốc nước cạn, hy vọng vào chút may mắn mỏng manh. Cả bộ tộc đành phải đi ra bờ biển để tìm thức ăn. Trên bờ cát dốc ngoài bờ biển khơi, bộ tộc người Homo habilis bắt gặp một con cá voi khổng lồ mắc cạn, thân ướt sẫm, thở nặng nề vì nắng và cát. Không ai nói với ai, họ cùng nhau hợp sức, người kéo, người đẩy, người hò nhịp, vai kề vai, tay bấu vào da trơn ướt để lăn thân nặng của cá voi về phía biển cả rộng lớn. Nắng hắt lửa trên lưng, bắp tay rung lên từng hồi, nhưng giây phút ấy, mọi sức lực đều dồn vào một việc: đưa nó trở lại biển. Cuối cùng, khi mép sóng chạm được thân cá voi, những gợn nước mặn mát dần nâng khối thân con cá voi lên. Cá voi trao nhẹ, nhô thân khỏi mặt nước, như lời cảm ơn gửi về phía bờ nơi bộ tộc người Homo habilis đang đứng.
Niềm vui chưa kịp lắng, bộ tộc người Homo habilis đã bàn bạc việc đi ra khơi. Họ bắt đầu kiếm những cành cây to, thẳng, kéo về bãi cát, xếp đan nhau thành một chiếc bè thô sơ. Từng khúc gỗ đặt chồng khít, những sợi dây thực vật quấn chặt, mặt bè được nêm cho phẳng. Khi bè đã đủ chắc, họ đẩy bè ra mép nước, rồi cùng nhau lấy mái chèo chèo ra khơi, đưa chiếc bè vượt khỏi đường sóng vỗ, hướng thẳng ra xa đất liền nơi bầy cá thơm ngon vẫn thường bơi lượn dưới làn nước. Ra tới vùng nước yên hơn, bộ tộc người Homo habilis cùng nhau chuẩn bị dụng cụ. Họ dùng những cây gậy có đầu gắn hòn đá nhọn để bắt cá, nhắm theo luồng bạc lấp ló dưới mặt nước, chờ khoảnh khắc thân cá áp sát là chọc nhanh, dứt khoát. Mấy lần đầu chỉ sượt qua mặt nước, tạo thành vòng tròn gợn sóng, rồi một mũi trúng, rồi những con cá to được cho lên bè và cùng nhau tận hưởng. Tiếng reo mừng lan ra, họ nhanh tay cố định mồi, tiếp tục rình. Dần dần những tiếng bộp nối nhau, mùi tanh tươi của cá quyện với vị mặn của gió biển, ai nấy đều phấn chấn. Nhưng khi cá hội tụ đông, bóng đen khác cũng kéo đến. Từ dưới sâu, những cá mập lượn vòng quanh bè, bị kích thích bởi vệt nước và mùi tanh. Mặt nước bỗng sao động mạnh. Cả bộ tộc người Homo habilis lập tức đổi đội hình. Người ngồi mép bè nắm chặt bìa gỗ, người cầm giáo đứng thụ thế. Khi những thân hình tối đen xẻ mặt nước lướt sát, họ dùng những ngọn giáo đâm thẳng xuống mặt nước để xua đuổi, tạo khoảng cách, giữ cho bè không bị trao nghiêng. Tiếng gầm rì từ dưới sâu cùng những vòng sóng cuộn lên khiến mặt bè rung liền hồi. Không ngờ, việc chống trả đã khiến những con cá mập nổi giận. Chúng bắt đầu tông vào mạn bè. Một cú hích mạnh làm chiếc bè nghiêng. Những cú tông tiếp theo ập đến liên hoàn. Những con cá mập nhào lên, lặn xuống, vòng qua vòng lại, rồi dồn lực nhấn chìm bè của bộ tộc người Homo habilis. Gỗ kêu răng rắc, các khúc gỗ lỏng mối bắt đầu tách, nước tràn lên mặt bè, lạnh buốt. Trong cơn hỗn loạn ấy, họ vẫn giơ giáo xuống nước theo nhịp, xua bầy cá ra xa để giành những dây quý giá, cố gắng ghi giữ nhau, tránh bị cuốn khỏi bè. Đúng lúc nguy cấp, mặt nước phía xa bỗng phồng lên. Từ làn xanh, một khối thân khổng lồ trồi lên, chính là con cá voi mà bộ tộc người Homo habilis đã giúp quay lại biển. Nó tiến thẳng về phía chiếc bè đang vỡ, quẫy mạnh tạo nên một làn sóng lớn, khiến bầy cá mập tản ra. Rồi cá voi áp sát cho người Homo habilis leo lên lưng và đưa vào bờ. Những cặp mắt lưng cá voi rưng rưng vì nhẹ nhõm, đôi tay vươn ra bấu chặt. Từng đợt sóng sau lưng cá voi như những cánh tay đẩy, đưa cả bộ tộc người Homo habilis về bờ. Cả bộ tộc người Homo habilis giơ cao tay chào và cảm ơn cá voi. Cá voi ngoi lên cao tung tóe làn nước đáp trả một cách nồng nhiệt. Khi ngày mới lại đến, bộ tộc người Homo habilis tiếp tục cuộc hành trình kiếm ăn. Mặt cỏ khô cằn, gió nhẹ luồn qua những cây cỏ dại và dấu chân in thành vệt mảnh trên nền đất nâu. Người Homo habilis tách khỏi nhóm, đi qua cánh đồng cỏ, cúi thấp người quan sát, tìm kiếm bất cứ dấu hiệu nào báo hiệu thức ăn. Vệt đất bị bới, tiếng động nhẹ dưới bụi, hay mùi tanh lạ lẫn trong gió. Xa xa, người Homo habilis nhìn thấy một con chim to đang rời tổ để kiếm ăn. Không chần chừ, người Homo habilis nhanh nhẹn leo lên, hướng thẳng về phía những quả trứng nằm trong tổ. Người Homo habilis vừa chạm tới mép tổ thì từ phía xa, con chim lớn bất ngờ quay về, sải cánh rộng phủ xuống một mảng bóng đổ. Nó dùng đôi chân rắn chắc và cánh to quạt thốc làm gió quật vào mặt và cành cây rung chuyển. Người Homo habilis buộc phải tụt xuống khỏi cây, tìm chỗ đứng vững dưới gốc. Tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã biết dùng những cành cây to để chiến đấu với con chim. Người Homo habilis nhặt ngay một cành lớn,
giữ hai tay chắc nịch, đứng lệch người thủ thế. Con chim dùng cánh quạt phành phạch để áp sát, nhưng mỗi lần lao đến là mỗi lần cành cây được giơ lên chắn ngang, giữ khoảng cách, quét một đường mạnh để buộc nó lùi lại. Cuộc chiến không cần sức. Con chim dù to lớn, nhanh nhẹn vẫn phải bỏ tổ, cất cánh bay vút ra xa, bỏ lại ổ trứng trên cây. Người Homo habilis thận trọng đặt những quả trứng lấy được vào chỗ bằng phẳng để gọn trứng cạnh một mô đất an toàn. Hơi thở đã đều trở lại, cổ họng khô rát sau quãng vận động. Người Homo habilis bèn rời ổ trứng đi uống nước cho đỡ khát. Nước suối mát làm dịu bớt cái nóng của buổi sớm. Người Homo habilis cúi sát mặt nước, uống từng ngụm nước rồi quay lại hướng tổ trứng. Nhưng khi người Homo habilis còn đang men theo bìa rừng, một bầy rắn đang nở ra những con rắn con. Vỏ trứng rắn rạn mở, những thân nhỏ men theo thảm lá khô, lặng lẽ bò khỏi tổ. Những con rắn con lần theo bìa rừng và theo vệt mùi còn vương lại đã gặp được chỗ trứng mà người Homo habilis để gọn trước đó. Khi người Homo habilis quay lại, bầy rắn đang ăn những quả trứng vất vả kiếm được. Lòng ngực thắt lại vì tiếc, người Homo habilis không đứng nhìn. Người Homo habilis dùng gậy tấn công những con rắn con, đập quét để xua từng cụm nhỏ ra xa, rồi nhanh tay thu gom được vài con rắn con, đem chúng về làm thức ăn. Tiếng động và mùi tanh lan đi không lâu thì rắn mẹ xuất hiện. Rắn mẹ thấy rắn con của mình bị tấn công liền trườn nhanh và tìm người Homo habilis để trả thù. Chỉ trong chớp mắt, nó quấn quanh, siết chặt người Homo habilis. Cơn đau dâng lên, vòng siết thít lại từng nhịp. Người Homo habilis đau đớn, gào lên một cách vô vọng. Hơi thở khó nhọc, cánh tay bị ghi cứng trong vòng cuộn thít. Giữa lúc bị dồn đến đường cùng, bàn tay người Homo habilis chạm vào một cành khô nằm chéo trên nền đất. Người Homo habilis đã tìm được một cây gậy. Tập trung phần sức lực còn lại, người Homo habilis nắm chặt, đập liên tiếp vào phần thân đang siết. Những cú đập ngắn, nhanh, dồn vào một điểm khiến con rắn đau đớn, khựng lại rồi nới lỏng vòng siết. Người Homo habilis chớp thời cơ, giật mạnh thân mình, thoát khỏi vòng cuộn, giữ khoảng cách an toàn với con rắn đang. Ngay trên bầu trời lúc ấy, xuất hiện một con chim khổng lồ. Bóng nó phủ xuống mặt đất, lớn đến nỗi con rắn dưới đất bỗng trở nên rất nhỏ bé. Con chim khổng lồ xà thấp, tung cánh để giữ thăng bằng rồi, bằng một cú chộp dứt khoát, đã giúp con người gắp con rắn đi. Tiếng sột soạt của lá cây nhanh chóng khép lại phía sau khi con chim khổng lồ mang mồi rời xa, để lại khoảng đất tĩnh lặng và nhịp thở của người Homo habilis dần hồi phục. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Một giấc nghỉ trưa dưới tán cây rậm mát tưởng như đủ để xoa dịu mệt mỏi, nhưng nỗi bất an vẫn rình rập quanh khu rừng. Gió đưa mùi đất khô và cỏ đứt quãng. Những tiếng động khẽ như tiếng lá sột soạt khiến mí mắt người Homo habilis chợt rung lên. Khi hé mắt nhìn qua lớp lá, người Homo habilis thấy một con lợn rừng to khổng lồ đang tiến lại. Hai chiếc răng nanh dài ánh lên dưới nắng chiều. Cơ thể lập tức căng ra như dây cung. Người Homo habilis không do dự chạy một mạch tìm nơi an toàn. Khi đến một cây to, người Homo habilis ôm chặt thân cây, thoăn thoắt leo lên cao, tìm một trạc cây vững để tránh tạm thời. Dưới gốc, con lợn rừng không bỏ cuộc. Nó đi vòng quanh để đợi chờ ngay sát dưới thân cây. Tiếng thở phì phò đều đặn bện vào nhịp gió. Người Homo habilis ép sát vào thân gỗ, giữ yên mọi cử động, chỉ dám quay đầu thật chậm để canh chừng hướng gió và hướng di chuyển của kẻ săn mồi. Những phút đầu kéo dài như cả buổi.
Rồi bóng nắng trên mặt đất dịch dần về phía tây. Ánh sáng rơi qua tán lá thành những vệt thưa thớt. Con lợn rừng vẫn kiên nhẫn đứng chờ, đôi lúc giướn cổ lên, đôi lúc lùi ra rồi lại áp vào thân cây, như thử thách sự bình tĩnh của kẻ đang trú tránh. Đến tận lúc bóng tối kéo đến, con lợn rừng mới lặng lẽ bỏ đi, như thể đã chán nản với cuộc chờ đợi vô ích. Người Homo habilis giữ yên thêm một lát nữa để chắc chắn, rồi mới dám thả lỏng cơ bắp. Cơn mỏi ập đến, nhưng sự cảnh giác vẫn không rời. Trên cao, người Homo habilis gối đầu lên cánh tay, chợp mắt một chốc, tai vẫn căng ra nghe mọi thay đổi. Khi yên tĩnh kéo dài đủ lâu, người Homo habilis mới bắt đầu tụt dần xuống, bấu kỹ từng mấu vỏ cây, chạm chân vào đất nhẹ như chạm vào mặt nước. Không muốn ở lại nơi vừa suýt gặp hiểm nguy, người Homo habilis chạy thật nhanh khỏi vùng đó, men theo lối cỏ thấp để hạn chế gây tiếng động. Nhưng thật không may, con lợn rừng vẫn từ xa quan sát. Đôi mắt nó lóe lên trong bóng nhờ nhờ, rồi dáng đen đặc trườn ra từ mép bụi. Nó bắt đầu đuổi theo, tiếng bước nặng đuổi dồn vào sau lưng. Người Homo habilis lập tức đổi hướng, không chạy bừa vào rừng rậm, mà chạy vào những nơi có các tán cây to con đường dẫn về phía cái bẫy mà bộ tộc đã đặt sẵn từ trước. Nhịp tim dồn dập như trống, nhưng đầu vẫn tỉnh táo. Người Homo habilis liên tục nhìn nhanh các mốc đã thuộc trong đầu tảng đá bám địa ý. Bụi cây có thân cong, chiếc rễ nổi như cách cung rồi rẽ đúng vào lối hẹp dẫn tới bãi bẫy. Con lợn rừng hăng máu bám sát, khoảng cách giữa hai bên gần như không đổi. Và rồi, khi người Homo habilis lấp dưới tán lá để ngụy trang trú ẩn, tiếng rắc nặng nề vang lên. Mặt đất ở điểm tiếp theo bỗng sụt nhẹ, lá khô tụt xuống theo, đồng thời tiếng réo hò bùng lên từ rìa bìa cây. Bộ tộc đang nghe tín hiệu. Tiếng reo hò vang lên cũng là lúc con lợn dính bẫy. Khi mọi thứ đã an toàn, họ thu dọn, cùng nhau khiêng con lợn về hang trú ẩn theo con đường đã khai thông từ trước, vừa đi vừa đổi vai để giữ nhịp đều. Trong hang, lửa cháy bập bùng. Những bó cành khô bắt lửa nhanh, dần nhường chỗ cho than hồng rực. Mùi thịt thơm ngon lan tỏa khắp rừng núi, quyện với khói mỏng thành một luồng ấm lan ra tận cửa hàng. Người Homo habilis cùng mọi người chia phần, đặt từng miếng thịt lên giàn nướng, chờ đều tay để lửa ăn vừa phải. Tiếng nổ lép bép của mỡ rơi vào than, tiếng người trò chuyện ngắn, tiếng trẻ con thì thầm bên góc, tất cả đan vào nhau thành một không khí yên ổn khó kiếm giữa ngày dài bất trắc. Khi ăn uống no nê, người Homo habilis rời bếp lửa, đi tới dòng sông gần đó để tắm mát. Người Homo habilis cúi người, dội nước lên đầu, để dòng nước trườn qua vai, cảm nhận thớ cơ như được giãn ra sau một ngày căng thẳng. Những vệt nắng cuối cùng nhảy múa trên mặt nước, mặt sông yên như một tấm gương lấp lánh. Sau khi tắm mát, người Homo habilis không quay thẳng về hang, mà trèo lên một cây cao gần bờ để canh gác và tìm kiếm con mồi tiếp theo. Từ trên cao, tầm nhìn mở ra, thảm cỏ phía xa như một tấm thảm ngả màu, bìa rừng đậm hơn vì bóng tối dâng lên. Ngày mới vừa lên, người Homo habilis cúi xuống mép đất ẩm, phát hiện ra dấu chân một con vật in sâu trên nền cát khô. Các dấu in đều hướng đi rõ ràng, kéo dài dọc theo bìa cỏ. Người Homo habilis đi theo, bước nhẹ, mắt luôn bám theo chuỗi dấu mở, tai lắng nghe tiếng động nhỏ nhất. Qua một quãng dốc thoai thoải, người Homo habilis thấy trước mặt là một ổ trứng to. Người Homo habilis nín thở, quan sát kỹ càng, nhìn quanh, lắng nghe, rồi mới nhích lại gần, kiểm tra xem có chuyển động nào lẩn khuất trong cỏ thấp hay không. Đúng lúc ấy, một con đà điểu khổng lồ xuất hiện, lao thẳng đến. Nó quạt cánh mạnh, chân đạp đất, tấn công bất ngờ, khiến người Homo habilis phải xoay người né tránh.
Cú húc ngang làm người Homo habilis trượt chân, ngã lê dưới mặt đất. Chưa kịp đứng dậy, người Homo habilis đã nghe tiếng chân khác đập trên nền đất. Một người Homo habilis khác chạy đến giúp đỡ, lao vào đánh nhau với con đà điểu. Dùng thân mình nhảy lên, hò hét đe dọa, tránh cú mổ thẳng và các pha quạt cánh dồn góc. Với lợi thế dáng người to lớn, người Homo habilis mới đến đứng chắn vững hơn, lấn dần không gian, chặn các góc áp sát, buộc con đà điểu phải lùi bước. Sau vài lần thốc tới rồi giật lùi, con đà điểu chùn lại, quay đầu và chạy khỏi ổ. Khoảng đất trước mắt yên hơn. Người Homo habilis tiến lại ổ trứng, vẫn không bỏ thói quen quan sát, nhìn bìa cỏ, nhìn đường chân trời, rồi mới cẩn thận lấy trứng. Người Homo habilis bóc vỏ, thưởng thức ngay tại chỗ, ăn chậm để giữ sức và giữ tai mở cho mọi âm thanh lạ. Vị béo và ấm lắng dần cái đói, nhưng mắt họ vẫn không rời cảnh giới xung quanh. Một lúc sau, các con đà điểu khác quay về tổ, bắt gặp ổ đã vơi trứng. Nhận ra trứng của mình bị ăn và mang đi, chúng lập tức xáo động, quạt cánh, đi qua đi lại tìm dấu, rồi tỏa ra để lần theo mùi và dấu chân còn in trên đất. Tức giận, chúng bắt đầu lùng sục quanh bãi, hướng thẳng về dải cỏ nơi hai người vừa ngồi. Người Homo habilis đã leo lên một cây cao gần đó để quan sát từ trước. Từ trên cao, người Homo habilis nhìn thấy chúng tiếp cận, nhận ra nguy hiểm đang ập đến. Không chần chừ, người Homo habilis tụt xuống nhanh, lao về phía người vợ người Homo habilis, vừa chạy vừa ra hiệu. Hai người họ lập tức ôm gọn phần trứng còn lại, quay lưng tháo chạy. Vừa tới cửa hàng, hai người lách vào trong, chọn đoạn sâu và hẹp để đứng tránh. Bên ngoài, các con đà điểu đứng canh ngoài cửa hàng, đi qua đi lại, thỉnh thoảng cúi đầu nhìn vào đoạn tối. Không dám manh động, chúng thay nhau đi quanh lối vào, như thể chờ hai người ra ngoài để áp sát. Bên trong, hai người giữ im lặng, hạ nhịp thở. Thời gian trôi chậm, ánh sáng ngoài cửa hang dần ngả màu, rồi tối sẫm. Các con đà điểu vẫn rình ở mép lối vào, bước chân nện nhẹ trên nền cát khô. Đến tận tối, khoảng không trước cửa hang mới vắng tiếng chân. Hai người ghé sát tai, lắng nghe thêm một lúc lâu nữa, rồi mới thận trọng nhích ra. Họ ôm theo quả trứng còn nguyên, đi bước nhẹ khi ra khỏi miệng hang, mắt luôn quét qua hai phía. Khi đã cách cửa hang một đoạn đủ an toàn, họ tản ra theo kế hoạch quen thuộc. Người vợ người Homo habilis quay lại sâu trong hang động để giữ phần trứng và nghỉ ngơi. Người chồng người Homo habilis biết nguy hiểm luôn rình rập, nên lập tức chạy đến chỗ có cây cao gần nhất để quan sát và canh giữ cho người vợ người Homo habilis trong hang. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Một ngày mới bắt đầu, tổ tiên loài người hàng triệu năm trước tỉnh dậy giữa rừng sâu. Bên cạnh là những dụng cụ săn bắt thô sơ, gậy gộc, đá sắc, dây leo, bện thành thừng. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã giúp họ biết chuẩn bị kỹ càng cho mỗi chuyến đi, luôn giữ công cụ bên mình để sẵn sàng đối mặt với mọi hiểm nguy trong thiên nhiên hoang dã. Khi ánh nắng đầu tiên len qua tán cây cổ thụ, họ tiến sâu vào rừng rậm, từng bước chân nhẹ nhàng trên lớp lá mục dày. Những tán cây lớn che phủ cả bầu trời, ánh sáng chỉ lấp lánh qua kẽ lá, tạo nên một không gian huyền bí và đầy thử thách. Họ quan sát kỹ từng bụi cây, tìm kiếm những quả dại chín mọng để ăn lót dạ, tạm xua đi cơn đói của buổi sáng. Đó là những kiến thức sinh tồn được truyền lại qua nhiều thế hệ, là kết quả của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Khi con người học cách nhận biết đâu là quả ăn được, đâu là quả độc cần tránh xa.
Sau khi ăn xong, họ men theo lối mòn ra bờ sông, cúi xuống uống nước mát lạnh, đồng thời không ngừng quan sát xung quanh. Đôi mắt tinh anh phát hiện ra những dấu chân lạ in trên bùn ướt, kéo dài từ mép nước lên mặt đất khô. Đó có thể là dấu vết của một con thú lớn vừa ghé qua hồ nước. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã rèn luyện cho họ khả năng đọc dấu vết, phân tích hướng đi và dự đoán hành vi của con mồi. Nhận thấy cơ hội săn bắt, họ bắt đầu chuẩn bị kỹ lưỡng các dụng cụ. Những hòn đá được mài sắc, các cành cây được vót nhọn, dây leo được bện chắc để làm dây buộc. Thời kỳ này, tổ tiên loài người đã biết chế tạo những chiếc bẫy vùi dưới đất, sử dụng mồi nhử và ngụy trang khéo léo để dụ con mồi sa vào. Họ rải lá ngụy trang, đặt bẫy dưới lớp lá, thể hiện trí tuệ một bước tiến lớn của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Sau khi đặt bẫy xong, họ quay lại dòng sông, tranh thủ bắt cá bằng tay không hoặc dùng những chiếc xiên thô sơ. Trong khi đó, nơi rừng sâu thẳm, một chú hổ dũng mãnh đang lặng lẽ tiến về phía bẫy. Không ngoài dự đoán, chú hổ đã bị mắc bẫy do tổ tiên loài người đặt ra. Khi nghe tiếng động lớn vang lên từ phía bẫy, họ nhanh chóng chạy tới, mang theo gậy gộc và đá sắc. Họ tấn công, dùng những đòn mạnh hạ gục con hổ, rồi dùng đá sắc bén để rạch da, lấy thịt, lột bộ da quý giá mang về. Trên đường trở về, họ vác thịt, da và xương, vượt qua những lối mòn quanh co, băng qua suối nhỏ, cuối cùng cũng về tới nơi trú ẩn. Người vợ trong bộ tộc đã chờ sẵn, ánh mắt háo hức mong chờ chiến lợi phẩm. Khi người đàn ông mang thịt về, họ quây quần bên bếp lửa, cùng nhau nướng những miếng thịt thơm ngon. Mùi thịt chín lan tỏa khắp không gian, tiếng cười nói rộn ràng vang lên giữa rừng già. Bữa ăn không chỉ là dịp để lấp đầy dạ dày, mà còn là thời điểm để mọi người chia sẻ kinh nghiệm, kể lại câu chuyện săn bắt, truyền lại những bài học quý giá cho thế hệ sau. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước không chỉ thể hiện ở kỹ năng săn bắt, chế tạo công cụ, mà còn ở khả năng hợp tác, chia sẻ và gắn kết cộng đồng. Đó chính là nền tảng vững chắc giúp loài người vượt qua mọi thử thách của thiên nhiên, từng bước phát triển và chinh phục thế giới. Trên đỉnh núi cao, tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đứng lặng lẽ quan sát mọi thứ xung quanh. Từ vị trí này, họ có thể nhìn thấy những cánh rừng bạt ngàn, những dòng sông uốn lượn và cả những đàn thú di chuyển phía xa. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã rèn luyện cho họ khả năng quan sát, phân tích môi trường và nhận biết dấu hiệu của sự sống, nguy hiểm cũng như cơ hội săn bắt. Trong tay họ là những dụng cụ thô sơ: gậy gộc, đá sắc, dây leo bện thành thừng. Những công cụ này được chế tạo từ kinh nghiệm tích lũy qua nhiều thế hệ, là kết quả của quá trình học hỏi không ngừng. Tổ tiên loài người thời kỳ này đã biết quan sát dấu vết con mồi trên mặt đất, nhận ra hướng đi của thú rừng qua dấu chân, vết cào, thậm chí là mùi hương còn sót lại trên cỏ. Họ di chuyển nhẹ nhàng, lặng lẽ, tận dụng mọi bóng cây, bụi rậm để che giấu bản thân, kiên nhẫn chờ đợi thời cơ. Trong khi những người đàn ông tập trung vào việc săn bắt, những người phụ nữ trong bộ tộc lại đảm nhận công việc nhẹ nhàng hơn, đi hái quả dại, củ rừng, lá thuốc. Họ men theo các lối mòn, quan sát kỹ từng bụi cây, nhận biết đâu là quả ăn được, đâu là quả độc cần tránh xa. Những thành quả thu được mang về hang, tích trữ cẩn thận để làm nguồn lương thực dự phòng cho những ngày khó khăn. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước không chỉ thể hiện ở kỹ năng săn bắt, mà còn ở khả năng thu hái, dự trữ và chia sẻ nguồn thức ăn. Khi những người đàn ông trở về, trên vai họ là chiến lợi phẩm của một ngày dài săn bắt: một con thú lớn vừa bị hạ gục. Họ dùng những hòn đá sắc bén để xẻ thịt. Những miếng thịt tươi được mang về hang, nơi người vợ đã chuẩn bị sẵn bếp lửa, củi khô và các loại quả dại, củ rừng. Bữa ăn hôm đó trở nên đặc biệt hơn khi ngoài quả dại, củ dại còn có thêm những miếng thịt thơm ngon, bổ dưỡng.
Họ quây quần bên bếp lửa, cùng nhau thưởng thức thành quả lao động, chia sẻ câu chuyện săn bắt, truyền lại kinh nghiệm cho thế hệ trẻ. Khi đêm xuống, họ trải những tấm da thú đã được xử lý ra nền hang làm chỗ ngủ. Nhưng tấm da này không chỉ giữ ấm mà còn là thành quả của nhiều lần săn bắt trước đó. Xa xa, tiếng hú rùng rợn của thú dữ vọng lại từ rừng sâu, khiến ai nấy đều cảnh giác, co cụm lại gần nhau hơn. Chính những ngọn lửa bập bùng là biện pháp hữu hiệu để xua đuổi thú dữ, bảo vệ gia đình và con cái khỏi những nguy hiểm rình rập trong bóng tối. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã dạy họ biết tận dụng lửa không chỉ để nướng đồ ăn mà còn để phòng vệ, giữ an toàn cho họ. Khi ngày mới đến, bộ tộc lại cùng nhau phân chia công việc. Đàn bà tiếp tục đi hái quả dại, củ rừng, tìm kiếm những loại lá thuốc quý. Đàn ông lại lên đường, lần theo những dấu chân mới của thú rừng, kiểm tra các bẫy đã đặt từ hôm trước. Không lâu sau, một cái bẫy đã phát huy tác dụng. Một con nai sừng dài bị mắc bẫy, và họ chỉ việc cho lên vai vác về hang. Người vợ ở nhà đã sẵn sàng nhóm lửa, chuẩn bị mọi thứ để đón chồng trở về. Hai người cùng nhau dùng đá sắc bén để xẻ thịt, lột ra con mồi, chia phần cho cả gia đình. Bữa ăn hôm đó lại thêm phần phong phú, với thịt thú rừng nướng trên lửa, quả dại, củ rừng và cả những câu chuyện mới về cuộc săn bắt. Trẻ nhỏ ngồi quanh bếp lửa, lắng nghe người lớn kể chuyện, học hỏi những kỹ năng sinh tồn, cách nhận biết dấu vết, cách chế tạo công cụ và cả cách giữ an toàn trong rừng sâu. Ngày qua ngày, họ tiếp tục cuộc sống ấy. Đàn bà đi hái quả dại, đàn ông săn bắt, trẻ nhỏ học hỏi và lớn lên trong vòng tay của người lớn. Những chiếc bẫy tiếp tục được đặt, những công cụ tiếp tục được mài sắc, những bữa ăn tiếp tục được chia sẻ bên bếp lửa. Đó là nhịp sống bền bỉ, là hành trình dài của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Một hành trình không chỉ của sinh tồn mà còn của đoàn kết, sáng tạo và hy vọng. Hãy cùng chúng tôi dấn thân vào hành trình khám phá sự sinh tồn nguyên thủy của nhân loại, chứng kiến những cuộc đấu tranh, sức mạnh và quá trình tiến hóa đã tạo nên con người như chúng ta hôm nay. Trong khu rừng rậm rạp Amazon, sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước hiện lên qua từng bước chân của bộ tộc người nguyên thủy. Họ di chuyển theo từng tốp, sát cánh bên nhau để cùng tìm kiếm thức ăn, bảo vệ nhau trước những hiểm nguy từ tự nhiên. Bầy người chia vai rõ ràng. Những người đàn ông khỏe mạnh dẫn đầu đoàn, quan sát dấu vết động vật, lắng nghe tiếng động nhỏ nhất vọng lại từ sâu trong rừng. Trên đường đi, nhóm người bất ngờ phát hiện một con trăn lớn đang no, nghỉ ngơi và không thể di chuyển hay kháng cự. Con trăn lúc này đã tiêu hao nhiều sức lực, không còn khả năng phản kháng mạnh mẽ. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước giúp họ nhận ra đây là cơ hội hiếm có. Những người đàn ông không ngần ngại, dùng tay không ghì chặt con trăn và đem nó về. Dù nó vẫn cố gắng phản kháng, sức lực cạn kiệt khiến mọi nỗ lực trở nên vô vọng. Khi về tới một nơi rộng rãi, họ bắt đầu dùng gậy để khiến con trăn không còn phản kháng rồi nằm im mê. Một người đàn ông trong nhóm lựa chọn một hòn đá sắc nhọn, khéo léo tạo một đường cắt dọc trên thân con trăn để dễ lột tấm da dày, rồi chia nhỏ từng phần thịt. Kỹ năng này là kết quả của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước, khi họ học cách sử dụng công cụ, chia sẻ và hợp tác trong săn bắt cũng như chế biến thức ăn. Những phần thịt được phân chia gọn gàng cho từng người và cả nhóm cùng nhau mang chiến lợi phẩm về nơi trú ẩn. Tại đó, họ dùng cành cây tươi xếp thành một bếp thô sơ. Ở thời đại tiến hóa này, con người chỉ mới biết cách dùng đá đập vào nhau để tạo tia lửa nhỏ, rồi kiên nhẫn nhóm lên ngọn lửa đầu tiên. Khi than hồng bắt đầu rực, họ đặt từng miếng thịt chăn lên bếp nướng. Mùi thịt chín lan tỏa khắp khu rừng,
thu hút sự chú ý của các thành viên trong bộ tộc. Cả nhóm quây quần bên bếp lửa, cẩn thận chia sẻ từng miếng thịt, cùng thưởng thức thành quả của quá trình săn bắt. Sau khi ăn no, họ tiếp tục nướng nốt phần còn lại để dành. Những phần thịt này sẽ được cất giữ cẩn thận trong nơi trú ẩn, dự trữ cho những ngày khó khăn, một minh chứng cho sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước trong việc dự trữ và quản lý lương thực. Khi bụng đã no, họ bắt đầu kiểm tra lại những công cụ săn bắt sau một ngày dài. Những viên đá được mài cho sắc hơn, những đoạn gậy được gọt thêm đầu nhọn. Họ cùng thử nghiệm công cụ mới, kiểm tra độ bền và hiệu quả trong việc đâm, chém và băm nhỏ thức ăn. Đây cũng là lúc cả nhóm rèn luyện kỹ năng, cùng tập sức bền, chuẩn bị cho những chuyến săn tiếp theo. Không dừng lại ở đó, nhóm người tiếp tục tiến sâu vào rừng, nơi những nguy hiểm luôn rình rập. Mỗi bước chân là một bài học mới từ sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Khi nghe thấy động tĩnh, bộ tộc nhanh chóng tăng tốc, tận dụng sức bền và sự phối hợp để thoát khỏi nguy hiểm. Tuy nhiên, lần này họ không may chạm trán một con hổ lớn. Không chần chừ, tất cả cùng nhau chạy thật nhanh, tìm đường thoát thân. Trong quá trình trốn chạy, họ vận dụng kỹ năng trèo cây, một kỹ năng sinh tồn quan trọng mà sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã rèn luyện. Lên đến những cành cao, họ phát hiện một con rắn đang bò đến gần. Bộ tộc hiểu rằng trong tình huống này, tốt nhất là ngồi bất động, giữ im lặng để tránh sự chú ý của rắn. Khi mối nguy qua đi, họ từ từ trèo xuống, tiếp tục hành trình săn bắt. Sau những giờ vận động mệt mỏi, nhóm người tìm đến nguồn nước. Họ uống nước mát, nghỉ ngơi, rồi bất ngờ nhìn thấy những dấu chân động vật in trên bùn đất ven suối. Nhận ra đây là cơ hội săn mồi, họ nhẹ nhàng lần theo dấu vết. Khi nhận thấy con mồi đã ở gần, một thành viên phát ra tiếng kêu đặc biệt bằng miệng để gọi đồng bọn tập hợp, chuẩn bị cho cuộc săn tiếp theo. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước vẫn hiện diện trong mỗi hành động, mỗi kỹ năng, mỗi lần hợp tác tạo nền tảng vững chắc cho sự phát triển của loài người ngày nay. Hãy cùng chờ đón những cuộc săn đầy kịch tính và bất ngờ ở tập tiếp theo. Dưới làn nước tĩnh lặng của khu rừng, một con cá sấu khổng lồ lặng lẽ ẩn mình, chỉ để lộ đôi mắt sắc lạnh trên mặt nước. Trên bờ, những người trong bộ tộc Nguyên Thủy vẫn kiên nhẫn tìm kiếm thức ăn. Họ quan sát từng chuyển động của dòng nước, nhặt củ, hái quả và thỉnh thoảng bắt được vài con cá nhỏ. Đột nhiên, một quả chín rơi xuống mặt nước, tạo thành những gợn sóng lớn. Hàng loạt con cá nhỏ nhảy lên đớp mồi, làm mặt nước xao động mạnh. Chính lúc đó, con cá sấu khổng lồ nhận ra bóng người in trên mặt nước. Bằng bản năng săn mồi, nó bất ngờ lao lên bờ, há miệng lớn nhằm vào nhóm người. Sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước đã rèn luyện cho bộ tộc khả năng phản ứng nhanh nhạy và phối hợp chặt chẽ giữa các thành viên. Không hoảng loạn, nhóm người nhanh chóng hợp sức đối phó với nguy hiểm. Một người đàn ông nhanh nhẹn lập tức nhảy lên lưng cá sấu, bám chặt lấy lớp da dày và trơn trượt. Những người khác, không ai bảo ai, cùng nhau chạy vòng quanh, dùng dây thô sơ bện từ dây leo rừng để trói chặt cổ cá sấu. Đôi tay chai sạn, ánh mắt quyết liệt, họ không ngừng động viên nhau, cùng nhau siết chặt từng vòng dây, từng nút thắt. Con cá sấu vùng vẫy dữ dội, quật mạnh chiếc đuôi khổng lồ làm nước bắn tung tóe. Nhưng sức mạnh tập thể của bộ tộc Nguyên Thủy đã dần áp đảo. Sau một hồi vật lộn căng thẳng, con cá sấu bắt đầu thấm mệt, hơi thở nặng nề, sức kháng cự yếu dần. Những vòng dây cuối cùng được siết lại, thân nó bị trói chắc vào một gốc cây lớn gần bờ nước. Cả nhóm thở phào nhẹ nhõm, mồ hôi nhễ nhại, nhưng ánh mắt ai cũng ánh lên niềm tự hào và phấn khích. Không để lãng phí, những người đàn ông dùng các công cụ thô sơ như đá sắc và gậy nhọn để xẻ thịt cá sấu. Họ cẩn thận chia nhỏ từng phần thịt, xếp gọn thành từng bó lớn rồi vác về nơi trú ẩn. Khi chiến lợi phẩm về đến nhà, cả bộ tộc hò reo vui mừng, âm thanh của chiến thắng vang vọng khắp không gian rừng núi.
Bên bếp lửa bập bùng, mọi người quây quần lại cùng nhau nướng những miếng thịt cá sấu thơm ngọt. Mùi thịt chín lan tỏa, quyện với mùi khói bếp, khiến ai nấy đều háo hức chờ đợi. Khi thịt đã chín, họ chia sẻ từng miếng cho nhau, thưởng thức thành quả sau một ngày dài vất vả. Đó không chỉ là bữa ăn, mà còn là dịp để gắn kết cộng đồng, truyền lại kinh nghiệm săn bắt và cùng nhau tận hưởng thành quả của sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước. Sau khi ăn xong, bộ tộc tập trung lại bên bếp lửa, bắt đầu nhảy múa, reo hò chia sẻ niềm vui. Những điệu nhảy đơn giản, những tiếng vỗ tay, tiếng hô vang dội khắp rừng núi, tạo nên một bầu không khí đoàn kết và phấn khởi. Những khoảnh khắc như vậy giúp mọi người giải tỏa mệt mỏi, tiếp thêm sức mạnh cho ngày mới. Khi màn đêm buông xuống, cả bộ tộc dần đi vào giấc ngủ trong sự bình yên. Lửa vẫn cháy đỏ rực nơi trung tâm trại. Sáng hôm sau, khi ánh nắng đầu tiên len lỏi qua tán cây, tất cả mọi người lại cùng nhau ra suối, vui vẻ tắm mát, tận hưởng sự trong lành của thiên nhiên. Một ngày mới lại bắt đầu. Hành trình sinh tồn, săn bắt và đoàn kết của bộ tộc Nguyên Thủy tiếp tục như một bản trường ca bất tận về sự tiến hóa của loài người và tổ tiên loài người hàng triệu năm trước.